Venerable Sir, Happy New Year's all of you. I chant in spirit and Happy New Year's all of you, Lord Buddha's spirit chanting now. Sabbitiyo vivajjanto sabba rogo vinassato
Mate bhavatvantarayo sukhi digayuko bhava Bhavatu sabba mangalang rakkantu sabba devata Sabba buddhanubhavena sada sotti bhavantu te Bhavatu sabba mangalang rakkantu sabba devata Sabba dhammanubhavena sada sotti bhavantu te Bhavatu sabba mangalang rakkantu sabba devata Sabba sanghanubhavena sada sotti bhavantu te. Thank you all of you. Ladies and gentlemen, Pali is regarded as the original language and used at the time of the Buddha. So when we heard this sound again, it just resonates the time the Buddha present on earth, 2000, more than 2,500 years ago. Chúng tôi hôm nay rất là được hân hạnh được sự hiện diện của đông đủ tất cả các quý vị quan khách, các quý vị đại diện cho chính quyền các cấp. Đặc biệt là hôm nay chúng ta có được sự hiện diện của Honorable Daniel Molino MP, Federal Member for Fraser, and he representing the Prime Minister of Australia. And also tonight, we have the attendance of the Honorable Ingrid Stitt MP, Minister for Early Childhood and Prep, Minister for Environment, and also the Honorable Natalie Suleiman MP, Minister for Veterans, Minister for Small Business, and Minister for the Youth, and more important, she a long time friend of this temple. And today, we also honored to have Mr. Trung Lu, MLC, Member for Western Metropolitan Region, Shadow Parliamentary Secretary for Multicultural Affairs, and he also represents for the leader of the opposition, Mr. Dutton, Federal MP. Hôm nay chúng ta cũng có sự hiện diện của bà Cẩm Nguyễn, là chủ tịch của Australia Vietnamese Women Association, và bà Thanh Khâm Trần Đặng là cựu chủ tịch, và nhiệm kỳ năm nay thì bà là phó chủ tịch. Và đặc biệt là một cái người bạn rất là thâm niên, đó là Mr. Bruce Mildenhall and Mrs. Chủ tịch của Viện Bảo tàng Người Việt tại Úc Châu. Và đặc biệt năm nay chúng ta có sự hiện diện của các councillor vùng Maribyrnong, đó là councillor Sarah Carter là thị trưởng, và councillor Joe Kira và councillor Cúc Lâm.
Và Braybrook thì chúng ta hôm nay đặc biệt cũng có sự hiện diện của bà thị trưởng là Bruce Lancashire và Councillor Jasmine Nguyễn. Và vùng Melbourne City Council, một trong những người bạn rất là thân đó là ông Councillor John Sypack, và ông cũng đại diện cho thị trưởng ngày hôm nay. Và đặc biệt chúng ta có được cảnh sát trong vùng là Mr. Andrew Bean, Senior Sergeant, and Mr. Paul Morgan, Inspector. Và hôm nay chúng ta có được sự hiện diện đặc biệt của những người bạn trong cứu hỏa, đó là Mr. Colin Campbell, Mr. Paul Hopkins, Mr. Ronald Haywood and Mr. Ruth Harley. Và State Emergency Service chúng ta có được hiện diện của cô Marvina Tanis và những người bạn lâu năm của chùa, và đặc biệt là sự hiện diện của toàn thể quý vị có mặt với chúng tôi ngày ở đây hôm nay. Xin kính chào. Dạ, con xin được cảm ơn Thượng tọa Thích. 빛을 가려다 못하는 말 전해다오
thưa Thầy, kính thưa quý vị quan khách, kính thưa quý vị đồng hương, nhân dịp kỷ niệm xuân mới, xin kính chúc quý vị và thân quyến một năm mới được vạn sự như ý. Xin cảm ơn tất cả những cái sự đóng góp của quý vị ở trong năm qua để cộng đồng của chúng ta mỗi ngày một phát triển hơn. Xin nhân cái cơ hội này, xin kính mời quý vị và gia đình tham dự một cái lễ hội quý mão của cái cộng đồng sẽ tổ chức ở tại đền thờ Quốc Tổ, là cái trung tâm sinh hoạt cộng đồng ở tại Sunshine, North Sunshine vào ngày 28 và 29 sắp tới. Dạ, xin kính mời quý vị và xin cảm ơn quý vị. Sau đây là xin có vài lời nói phát biểu bằng tiếng Anh. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Vietnamese community in Victoria, I would like to say Happy New Year, Year of the Guest to you and your family. I would like to take this opportunity to say thank you to all of your support, and we look forward to work with you to build up our community. I would like to take this opportunity to invite you to next week on 28 and 29 attend our New Year at North Sunshine. Thank you very much.
Vâng, put your hands together and give a huge welcome to Honorable Daniel Molino, Federal Member for Fraser. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón ông Daniel Molino, dân biểu của vùng Fraser. Thanks very much. Can I also begin by acknowledging the traditional owners of the land on which we meet and pay my respects to their elders, past, present and emerging. Can I acknowledge the Venerable and all of the amazing work he does in the community. He's an inspirational leader for the Vietnamese community, but for the West more generally. And can I also acknowledge all of the other important elected officials and leaders in the community that are standing behind me. Now I have a message from the Prime Minister. He wrote, he understands how important this celebration is, both to this community and more broadly across Melbourne's West, and he's written a message to this event. Chúc mừng năm mới, Quý Mão. Happy New Year to everyone celebrating TET in Australia. This important festival is a time for gathering with family and friends, sharing meals and gifts, honouring ancestors and visiting temples. It's a magnificent cultural tradition, and the vibrant and growing Vietnamese community of Australia is generous in sharing the sights, sounds and experience of TET with us all. TET brings the beauty of Vietnamese culture to the Australian summer and is a chance to acknowledge the contribution that Vietnamese Australians make to our nation. The ancient traditions and symbols of TET bring people together in friendship and unity. The Year of the Cat, or Mao in Vietnamese, symbolises tenderness, gentleness and kindness, and I hope that these virtues nourish our community in the year ahead. The joy and spectacle of the Lunar New Year is a time to honour our history and heritage as we create a better future together. I send my best wishes to everyone for a happy, healthy and prosperous 2023. Vâng, kính thưa quý vị, sau đây Mỹ Hiền xin được đọc lại lời thông điệp chúc Tết của Thủ tướng ông Anthony Albanese bằng tiếng Việt. Chúc mừng năm mới tất cả mọi người đang ăn Tết ở Úc. Tết là một lễ hội quan trọng và là dịp lễ chúng ta sum họp với gia đình và bạn bè, cùng nhau ăn uống, tặng quà, tưởng nhớ đến ông bà tổ tiên và đi lễ chùa đầu năm. Đây là một truyền thống văn hóa vĩ đại và cộng đồng người Việt Úc sôi động và đang phát triển rất hào phóng trong việc chia sẻ những nét đẹp, âm thanh rộn ràng và trải nghiệm của cái Tết với tất cả chúng ta. Tết mang đến cho mùa hè xứ Úc chúng ta nét đẹp văn hóa của Việt Nam, và đây là cơ hội để công nhận sự đóng góp của người dân Úc gốc Việt đối với đất nước chúng ta. Những truyền thống và biểu tượng cổ xưa của cái Tết quy tụ mọi người trong khung cảnh tình bằng hữu và sự đoàn kết. Năm con mèo hay năm Mão trong tiếng Việt tượng trưng cho sự thương mến, âu yếm, sự dịu dàng và tử tế. Và tôi hy vọng những đức tính này sẽ nuôi dưỡng cộng đồng của chúng ta trong năm tới. Niềm vui và cảnh tượng của Tết Nguyên Đán là một lúc để chúng ta tôn vinh lịch sử và di sản của chúng ta, trong lúc chúng ta cùng nhau tạo dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Tôi xin gửi đến tất cả lời chúc tốt đẹp nhất và chúc quý vị hạnh phúc, khỏe mạnh và phát đạt trong năm 2023. Thủ tướng Australia Anthony Albanese. Thank you. Oh, thanks. And I just wanted to add on a personal level, this is always such a highlight in the Fraser community every year. It's a chance to celebrate new beginnings. It's a chance to celebrate the Vietnamese culture. And it's, of course, a chance for families in the community to come together. Thank you very much. Rồi
to be here this evening to celebrate with you the TET Lunar New Year here at the QUANG MINH Temple. In the interest of time, because I know we're a little bit behind schedule, I might not go through the full list of dignitaries again, but obviously welcome to everyone who is here, from the community leaders to the Venerable, to my councillor colleagues, acknowledging that Councillor Michael Clark is also here with us, and also to state and federal members that are here representing the West this evening. I'd also, before we begin, like to acknowledge that we meet on the traditional lands of the Kulin Nation and offer our respects to the traditional elders of these lands, and through them to all Aboriginal and Torres Strait Islander peoples past and present. The Lunar New Year is the most widely celebrated festival in Maribyrnong City. If you think about 2 weeks ago, we celebrated the East meets West, and here we are today. Tens of thousands of people from Maribyrnong and beyond come together to celebrate the dawning of a new year, that being the year of the cat. So the cat, as we've heard from the Venerable, is kind, is sweet, is tender. One of the things that I like is, like most felines, they land on their feet. And I think as we look to the year ahead, one that is marked by hope, given the challenges that we've faced as a community in the last couple of years with COVID and then the devastating floods in October, that ability to bounce back, that resilience that comes with the dawning of the year of the cat, is something that we hope to embrace. Beyond that, I'm going to wrap it up and keep it quite short because I know we're running ahead of time, but I'd like to say thank you all for turning out. Make sure that you have a wonderful new year in the year of the cat, and take that hope into this coming year. And with that, chúc mừng năm mới. Thank you. Gặp nàng lạ thôn nữ, mắt duyên cười say, môi hồng tình ngát đôi lòng, mong rằng chúng con ơi mảnh đất dâng hương là hương, cần lắm chung đời vai sát vai, cùng gấm bàn tay thương yêu nhau rồi, ngủ khoai hai mùa nát một niềm vui chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi, người mãi hạnh phúc nơi nơi gieo cười, quê hương vui đầu dẫu em sông núi cách chia, ta đem yêu thương đến cho phương Bắc, tìm về mảnh vườn hoa thắm, hái bông tầm xuân trao nàng, lời hát ân tình hồng hồng đôi má, đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ. And give a huge welcome to Honorable Nathalie Suleiman, Minister for Veterans, Minister for Small Business, and Minister for Youth,
Kính thưa quý vị, hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón bà Natalie Suleiman, Bộ trưởng cựu chiến binh, Bộ trưởng doanh nghiệp nhỏ và Bộ trưởng thanh thiếu niên. Thank you so much and good evening to you all. How good is this? Again, bigger and better each year. I'd also like to acknowledge my parliamentary colleagues that are here today, Minister Ingrid Stett and of course Trung Lu, Dr Daniel Molino and of course the Mayor of Melbourne, Brimbank councillors, and of course how can I forget my good friend the Melbourne councillor, Councillor Cook Lamb, a true champion of the community, also here today, Victoria Police, Emergency Services, yes, and many other distinguished guests that are here. And I mention Moonee Valley Councillors John Sopek. The other day I sort of got a bit away, but welcome again. It's great to see you here every year. And I think we've been doing this for about 20 years now, so it is fantastic to be here. I will keep my message very short. I was born in the year of the tiger, so I'm a bit sad to say goodbye to the year of the tiger, but I'm welcoming the year of the cat because I know it's going to be a fantastic year. Here at QUANG MINH Temple, this year we will be rebuilding the language school together with the Senior Venerable and his team. So I'm looking forward on behalf of Premier Daniel Andrews and the Andrews Labor government. So without further ado, you all know the integral part that you all play in our community. The Vietnamese community, whether it's St Albans, Sunshine and across the west through Melbourne, you are an absolute important tapestry in our community. This festival has become not only important for the West, but also across, I would say, and I keep saying this every time, this festival is one of the most biggest in Australia, and I would say globally as well. It is one that is very, very important to us all. So on behalf of the Premier Daniel Andrews and our whole government, I wish you and your families a very healthy, happy and prosperous New Year, Lunar New Year. And this year, as I said, will be a bigger and better year for all of us. Please remain safe. Chúc mừng năm mới, and I'll see you again next year. Thank you. Tính là thích lại thầy nói chuyện trên lúc đang đá. The Honourable Ingrid Stett, Minister for Early Childhood and Pre-Prep, Minister for the Environment. Kính thưa quý vị, một tràng pháo tay thật lớn để đón chào bà Ingrid Stett, Bộ trưởng của Mầm non và Bộ trưởng của Environment. Thank you. Thank you so much. And I'm going to be very brief because I know it's getting to that time of the night. Firstly, can I acknowledge the traditional owners of the land on which we meet tonight and pay my respects to elders past, present and emerging, and also acknowledge my parliamentary, federal and state colleagues, all the councillors that are here tonight and all the community leaders. But most of all, can I acknowledge all of you, the fantastic members of the community who have come out in such huge numbers to celebrate New Year. I think one of the things that's so great about the western suburbs of Melbourne is just the vibrancy and the multicultural nature of our community, and I want to acknowledge the enormous contribution of the Vietnamese community, their hard work, their commitment to our community, not just through the pandemic but for many, many years, and it's one of the reasons why the western suburbs of Melbourne is the best place to be in our great city, and it's so fantastic to see you all back out celebrating this important event. I want to wish you happiness and prosperity for the Year of the Cat and have a wonderful evening tonight. Thank you. Thank you. Dans les rêves de l'enfance,
giới thiệu đến quý vị Thượng nghị sĩ Trung Lưu. Anh là thành viên của Hội đồng lập pháp cũng như là thư ký của Nghị viện Bóng sáng của các vấn đề đa văn hóa. Ladies and gentlemen, Mr. Trung Lưu, member for Western Metropolitan Region and Shadow Parliamentary Secretary for the Multicultural Affairs. Thank you. Thank you, Nick. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Chung Lu. I'm just I'll be quick, but I'm also going to be here on behalf of John Pasuto, MP, State Leader of the Opposition, and Shadow Minister of the Multicultural Affairs. I'm also here representing the Honourable Peter Dutton, MP, Federal Leader of the Opposition, and they both want to send a message, best wishes to our community. But before I continue, I just want to acknowledge traditional custody of the land that we're getting today and pay respect to all the past persons. And also respect to the honourable people and all the party colleagues and my councillors who are here today and distinguished guests. On behalf of the Shadow Minister of the Multicultural Affairs, John Pasuto, we wish you a very, very happy new year 2023, and a year of peace, prosperity, and full of energies and good luck. Before I continue reading the message from the Honourable Peter Dutton, I'll try to say a few words in Vietnamese. Hôm nay Trung khai mạc cho nghị sĩ ông John Pasuto, tạo lập của tiểu bang của Đảng Tự Do, và với ông Peter Dutton, lãnh đạo của Liên bang Đảng Tự Do, và chúc mọi vị một năm may mắn và hạnh phúc, và có cái gì được may mắn muốn gì xây được lần đó. Và để thời gian cũng hơi gấp để Trung đọc cái tờ của ông Peter Dutton trên tiếng Anh và nhờ cô Hiền để đọc để thiệt trên tiếng Việt nha. Just the message from the Honourable Peter Dutton, MP, Leader of the Opposition, to our Vietnamese community. Because on behalf of the coalition, I wish the member of the Vietnamese community the very best wishes for the Lunar New Year of 2023, the year of the rabbits. The Lunar Year is a auspicious occasion in the Vietnamese calendar. It is time for families to pray, honour the ancestor, gather with friends, and pass on important traditions to the next generations. Lunar New Year cultural concerts, religious ceremonies, dragon dance, firework display, and no doubt bring much joy to many. I commend the members of QUANG MINH Temple in Braybrook, Victoria, for celebrating a significant festival, providing opportunities for communities to come together. My thanks to the Vietnamese Australian community for your invaluable contribution to our service of our nations and many fields of endeavour. I wish you a very happy, prosperous new year. Signed, Honourable Peter Dutton, MP. Và Mỹ Hiền xin được đọc lại những lời chúc của ông Peter Dutton, nghị sĩ và là thủ lãnh của phe đối lập. Thay mặt cho Đảng Tự do Liên bang, tôi xin chúc cộng đồng Việt Nam năm 2023, năm Quý Mão, những lời chúc tốt đẹp nhất. Tết Nguyên Đán là một dịp tốt lành trong lịch Việt Nam. Đây là thời gian để các gia đình cầu nguyện, tôn vinh tổ tiên, tụ tập với bạn bè và truyền lại những truyền thống quan trọng cho thế hệ tiếp theo. Các buổi hòa nhạc văn hóa Tết Nguyên Đán, các nghi lễ tôn giáo, múa rồng và bắn pháo hoa chắc chắn sẽ mang lại nhiều niềm vui cho nhiều người. Tôi khen ngợi các thành viên của chùa Quang Minh ở Braybrook, Victoria vì đã tổ chức lễ hội quan trọng này và tạo cơ hội để cộng đồng xích lại gần nhau. Tôi xin cảm ơn cộng đồng người Úc gốc Việt vì những đóng góp và sự phục vụ vô giá của các bạn cho đất nước chúng ta trong rất nhiều lĩnh vực nỗ lực. Chúc các bạn một năm mới an khang, thịnh vượng. Peter Dutton, lãnh đạo của phe đối lập, xin cảm ơn rất nhiều. Xuyên trong xanh lá cờ
Nhà nhà hạnh phúc đón xuân vừa sang, đón thêm bao điều bình an. Chúc nhau không phiền lo, gia đình luôn ấm no. Chúc nhau nhiều điều may, trái tim yêu thương nồng say. Vui xuân vầy đón Tết này, xuân về mang bình an qua đây. Người người cùng đón Tết xuân về đây, đón xuân tô hồng trời mây. Pháo hoa reo mùa xuân quay quanh bên bánh trưng, hát khúc ca mùa xuân trái tim tương đồng rộn vui. Hãy yêu người cất tiếng cười, mùa xuân tràn căng về đây tươi mới. Nhà nhà hạnh phúc đón xuân vừa sang, đón thêm bao điều bình an. Chúc nhau không phiền lo, gia đình luôn ấm. Chúc nhau nhiều điều may, trái tim yêu thật nồng say. Vui xuân vầy đón Tết này, xuân về mang bình an qua đây. Nhà người cùng đón Tết xuân về đây, xuân tô hồng trời mây. Pháo hoa reo mùa xuân quay quanh bên bánh trưng, hát khúc ca mùa xuân trái tim tương đồng rộn vui. Hãy yêu người cất tiếng cười, mùa xuân tràn căng về đây tươi mới. Yêu To welcome to you this evening, Miss Jasmine Nguyen, Councillor of Braybrook City Council. Kính thưa quý vị, một cô gái rất là trẻ trung, dễ thương. Cô là nghị viên của thành phố Braybrook. Một tràng pháo tay dành cho Jasmine Nguyen. Hi everyone, I'll be very quick because New Year is approaching. Hi, on behalf of Braybrook City Council, I would like to acknowledge the traditional stones of the lands which we meet upon, the Wurundjeri and Bitterung people. And I would like to acknowledge very quickly all the VIPs on this stage who have entered verbal times, especially the Senior Venerable, members of State and Federal Parliament, my council colleagues from Braybrook, Melbourne and Minnie Valley councils. And I would just like to say thank you to all of you for coming here to the temple to celebrate the Year of the Cat. I would like to wish you all good health, prosperity, and a lot of good times in 2023. Quickly in Vietnamese, xin chào quý vị, Jasmine chúc mừng quý vị phát tài, hạnh phúc, sức khỏe, vui giàu, and yeah, very quick, thank you all. Bye bye. Thank you Jasmine rất nhiều. Và sau đây Mỹ Hiên xin được trân trọng giới thiệu đến quý vị nghị viên John C. Beck, đại diện cho ông thị trưởng của thành phố Moonee Valley City Council. Ladies and gentlemen, please welcome Councillor John C. Beck, representative for the mayor of Moonee Valley City Council. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. On behalf of Moonee Valley, we've always been a great supporter of this community and this festival. I've been coming here for 20 years, like Minister Natalie said. We've been coming for 20 years, haven't missed 1 year. It's a great festival, and I just want to know out there, who's not a Richmond supporter? Yeah! Yes. Aren't we all glad to see the end of the tiger? Yeah, go Magpies. Thank you very, very much. Thank you. Ladies and gentlemen, please put your hands together and give a huge welcome to Mr. Bruce Middlehoe, President of Vietnamese Museum Australia. Kính thưa quý vị, một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón ông Bruce Middlehoe, Chủ tịch Viện Bảo tàng của người Việt tại Úc Châu. Kính chào quý vị, chúc mừng năm mới for the Year of the Cat from the Vietnamese Museum of Australia. The story of the Vietnamese culture and people is one of tragedy, of courage, endurance, and ultimate success. And we want to tell that story, and through Mr. Molino from the federal government and Minister Stitt and Suleiman from the state government, we have $18 million to build a national museum in Footscray to tell your story. So you bring your stories and give us the support, and we embrace the whole community to tell a great story of the Vietnamese culture in Footscray, not in Canberra, not in Sydney,
but in Footscray. We'll see you all there. Come on. Quý vị ơi, chỉ còn 5 phút nữa thôi là chúng ta sẽ đón giao thừa. Và sau đây Mỹ Hiền xin được giới thiệu đến 2 em bé sẽ là người chúc Tết cuối cùng của đêm hôm nay trước khi thượng tọa Thích Phú Tướng trở lại sân khấu và chuẩn bị countdown. Chúng ta đã thấy là đội lân và đội rồng đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Quý vị đã sẵn sàng chưa ạ? Let me hear you please. Are you ready? Okay. Kính bạch thầy chủ trì chùa Quang Minh, kính thưa quý quan khách, thưa cùng quý bạn nam nữ, kính thưa quý vị, năm nay chúng ta tổ chức năm mới trên đảo Con Đào. Kính chúc quý vị một năm mới nhiều hạnh phúc, sức khỏe dồi dào và các bạn trẻ học hành nhiều tiến bộ. Cảm ơn quý vị. Thank you. Trời ơi, bé này mới học tiếng Việt con học tiếng Việt mấy năm rồi? Con học tiếng Việt không biết mấy năm mà nói được như vậy là quá giỏi rồi đó. Một tràng pháo tay thật lớn cho em nhỏ nha quý vị. Okay.
Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ, cầm tay hỏi nhau ngẩn ngơ, đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi nào lúc ra đi, cầm tay hẹn câu chờ nhau, đến bên cầu đón xuân sau. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, hát vang câu mến thương nhau, cầm tay nhìn nhau cùng mơ, ước mơ xuân đến bao lần. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ, cầm tay hỏi nhau ngẩn ngơ, đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Nâng phím đàn cùng hát ca vang trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Mừng một ngày gần nhau, cùng mừng xuân mới. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ, cầm tay hỏi nhau ngẩn ngơ, đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi nào lúc ra đi, cầm tay hẹn câu chờ nhau, đến bên cầu đón xuân sau. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng
trong gió ngàn mừng đón xuân sang. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp trong tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, hát vang câu mến thương nhau, cầm tay nhìn nhau cùng mơ, ước mơ xuân đến bao lần. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ, cầm tay hỏi nhau ngẩn ngơ, đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khắp chốn tiếng reo vang. Xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn mừng đón xuân sang. Nâng phím đàn cùng hát ca vang trong gió ngàn mừng đón xuân sang. Mừng một ngày gần nhau cùng mừng xuân mới. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng. Chúng ta bắt đầu bước qua khỏi năm cũ vào năm mới. Rồi, xin mời Lân bắt đầu. Xin mời Rô và Lân bắt đầu.